Xin chào các bạn và chào mừng các bạn đã đến với cả channel của mình. Hiện tại mình đang làm phiên dịch viên và giáo viên tiếng Anh tự do. Và ở trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với cả mọi người chặng đường làm thế nào mình có thể đến được với cả cái nghề phiên dịch viên này và cách mình học tiếng Anh hiệu quả. Từ lúc đầu mình bắt đầu tập trung vào học tiếng Anh cho đến lúc mình thực sự làm phiên dịch viên là trong khoảng tầm 3 tháng. Trước đó thì mình nói tiếng Anh một cách khá là bản năng, và khi chia động từ tiếng Anh thì đôi lúc hiện tại đơn mình còn nói sai tè le. Mình thì cảm thấy khá là may mắn khi được khách hàng tín nhiệm và các agency, tức là các trung tâm giới thiệu việc làm, tin tưởng và đưa cho mình những khách hàng lớn, các công ty lớn ở trên thế giới. Mình đã được đi đầu dàn máy bay của Vietnam Airlines, mình có đi các bệnh viện lớn ở trong nước, ví dụ như Bệnh viện Nhi, Bệnh viện Việt Pháp. Mình đi rất là nhiều nhà máy, và ở nhà máy có khi đến hàng tuần, hàng tháng liền để phiên dịch cho họ trong cả một dự án lớn. Mình đi Lào phiên dịch cho một dự án thủy điện ở trong đó. Mình được đi Philippines trong giải SEA Games, và đấy là lần đầu tiên mình được xem đá bóng trực tiếp mọi người ạ. Xem đội tuyển Việt Nam đá từ đầu cho đến vòng chung kết luôn. Gần đây mình còn khá là có duyên với đá bóng. Mình được đội tuyển fan của Robin van Persie thuê mình để phiên dịch cho họ trong một buổi họp fan. Ngoài ra còn rất là nhiều những cái vụ phiên dịch nữa khá là hay ho mà mình không thể kể hết được, hoặc là một số vụ mà có bảo mật cao. Và sau một số lần phiên dịch thì hiện tại mình cũng có đang làm cho một công ty, và mình là đại diện Việt Nam ở công ty, tại vì công ty là có khách hàng trực tiếp ở Việt Nam luôn. Thế nhưng mà cách đây 2 năm thì mọi việc nó rất là trắc trở mọi người ạ. Mình phải vượt qua cái nỗi sợ của mình. Vậy thì mình bén duyên với nghề phiên dịch này như thế nào? Hồi cách đây 2 năm thì mình làm trưởng phòng trong một chi nhánh ở một trung tâm tiếng Anh. Mình cảm thấy là mình không có phát triển được thêm ở môi trường đó nữa, và mình muốn thử một cái gì đó mới. Thế nên là mình quyết định nghỉ việc. Cái hồi đó thì khá là căng thẳng và mình quyết định là đâm đầu vào học. Mình thấy mọi người apply cho công việc thì hay có bằng IELTS, vì thế nên là mình bắt đầu đâm đầu vào cày IELTS. IELTS khó thật mọi người ạ. Rồi đến một hôm làm bài xong thì mình lên cái group tuyển dụng việc làm ở Việt Nam, thì mình thấy có một job, đấy là đi làm phiên dịch viên cho một cái hội chợ trong vòng 1 ngày thôi. Và mình quyết định nộp đơn. Cuối cùng là mình được nhận luôn mọi người ạ. Cái hôm đấy thì mình khá là lo và mình chuẩn bị cực kỳ kỹ luôn. Mình chuẩn bị xem là cái chủ đề của hội chợ là gì này, ăn mặc ra sao này, đến rất là sớm để chuẩn bị chào khách hàng. Tại vì ở hội chợ thì có rất là nhiều các gian hàng ấy, mình có cơ hội được gặp rất là nhiều bạn phiên dịch viên ở đấy. Và trời ơi, cái mạng lưới của mình ấy mở rộng hẳn ra luôn. Mình cũng nói chuyện là ôi em lần đầu làm phiên dịch ở đây, mọi người cũng giúp đỡ cực kỳ nhiệt tình, cũng chỉ cho mình là làm như thế nào. Mình nhớ cái hội chợ đấy là SECC ở Hồ Chí Minh. Khách hàng của mình là khách hàng đầu tiên mà mình rất là nhớ cái chú đấy, hay là anh đấy, là người Ấn Độ làm cho một công ty rất là lớn. Và họ thực sự là chuyên nghiệp. Mình cố gắng mình làm hết sức có thể ngày hôm đấy, và mình đi theo cái anh này như kiểu là một thương nhân ấy. Họ đến để họ tìm mối hàng về cho công ty, và chỉ trong buổi hôm đấy thôi mình học được vô cùng nhiều thứ. Cái cách người ta nói chuyện này, cách người ta thương thảo này, và mình cảm thấy ui, mình được gặp bao nhiêu người mới. Tất nhiên là nó có áp lực, nhưng mình cảm thấy mình học được rất là nhiều. Và mình quyết tâm cứ có job nào là phiên dịch thì mình sẽ đi theo. Trước đây thì mình cũng đã có nền là mình học về phiên dịch rồi. Mình học ở đại học, chuyên ngành của mình là phiên dịch tiếng Việt và tiếng Bồ Đào Nha. Tức là mình đã được dạy bài bản và đầy đủ cái kỹ năng làm phiên dịch. Thế nhưng mà nó lại không phải là tiếng Anh mà là tiếng Bồ. Nhưng dù sao thì tiếng Bồ và tiếng Anh cũng có những điểm tương đồng. Và sau khi học một ngôn ngữ mới thì mình cũng nhận ra là học một ngôn ngữ không quá khó. Mình quay lại mình học tiếng Anh rất là nhanh. Sợ thì có sợ, hồi hộp thì có hồi hộp. Và lần nào cái cảm giác nó cũng như lần đầu. Tại vì mình liên tục gặp khách hàng mới, gặp người mới, gặp những kiến thức mới. Mình biết là cái vốn tiếng Anh của mình thì nó cũng chỉ ở mức rất là bình thường thôi. Thế nhưng mà nghề phiên dịch viên thì không nhất thiết là phải tiếng Anh quá cao và không để ý những kỹ năng khác. Mình kết hợp các kỹ năng của mình để làm sao mình có thể làm tốt được nhiệm vụ của mình. Và mọi người cũng biết là trong tất cả những người nói tiếng Anh ở trên thế giới thì 75% không phải là người bản địa, tức là tiếng Anh không phải là tiếng mẹ đẻ của họ. Vì thế nên mình cũng không cần phải sử dụng ngôn ngữ quá là cao siêu. Có một số trường hợp mình còn gặp những khách hàng họ sử dụng tiếng Anh không tốt, và mình phải cố tình nói tiếng Anh sai để làm thế nào truyền đạt được nội dung. Cái mục tiêu của mình là làm thế nào để khách hàng hiểu nhau và hiểu được cái thông điệp của nhau, chứ không phải là nói hay, nói chuẩn. Trước một dự án, trước một hội thảo hay là một cái việc phiên dịch thì mình luôn có thời gian chuẩn bị, và mình sẽ tìm hiểu rất là kỹ xem là hai công ty hay là hai bên mình đang làm là về lĩnh vực gì này, tài liệu mình được cung cấp như thế nào, và mình chuẩn bị
các vốn từ vựng, mình chuẩn bị nói chuyện với khách hàng để xem yêu cầu của họ như thế nào. Cái đấy là cái giúp mình có thể thành công. Cái cuối cùng là cái về sự chuyên nghiệp và ngoại hình của mình. Sự chuyên nghiệp của mình là thể hiện bằng cách là mình đến sớm này, mình tôn trọng khách hàng này, mình chào hỏi họ đàng hoàng, và mình viết email, mình viết tin nhắn chuyên nghiệp. Mình ăn mặc chỉnh tề đàng hoàng và hỏi họ xem là họ có yêu cầu gì đặc biệt ở trong cái buổi đấy không. Tại vì là khi mình nói thì mình chính là người đại diện cho khách hàng của mình. Vì thế nên là mình cần phải tôn trọng họ, và mình cũng đại diện cho họ để tôn trọng khách hàng của họ, và họ rất là vui. Tất nhiên trong một số trường hợp thì mình cũng gặp khó khăn, và trong những lúc gặp khó khăn như thế thì mình sẽ cố gắng mình nghe này, và mình sẽ hỏi lại họ xem là cái ý này như thế có đúng không. Tức là mình diễn đạt lại bằng ý của mình. Nếu mà đúng thì họ bảo dịch đi, còn nếu mà không thì họ sẽ dịch lại cho mình. Đấy là cách mình xử lý trong hầu hết tình huống. Cái hồi đầu khi mình bắt đầu làm ấy, mình có một cái gọi là hơi sợ. Nó có một hội chứng tên là imposter syndrome. Khi mà mình mới bước vào một cái ngành nghề, một lĩnh vực nào đấy mới ấy, thì mình cảm thấy mình rất là sợ. Mình không biết gì cả, và mình như là lừa người ta ấy. Hồi mới bắt đầu thì tớ tự hỏi mình là cái điều tệ nhất có thể xảy ra là cái gì? Điều tệ nhất xảy ra thì là mình dịch sai, đúng không? Tất nhiên mình chưa gặp cái hoàn cảnh nào mà mình dịch sai kinh dị đến mức mà ảnh hưởng đến công ty hay uy tín của người ta cả. Nhưng mà đấy là cái điều tệ nhất, và không thể còn gì tệ hơn được nữa. Sau đó thì dần dần mình cảm thấy bớt sợ hơn, và mình quen với cả cái việc này. Mình hỏi ý kiến khách hàng để xem là họ nhận xét về mình như thế nào, xin feedback sau mỗi buổi. Và càng ngày làm mình càng thấy thích mọi người ạ. Khi mà mình được gặp người mới thì mình được gặp những ý tưởng mới. Các bạn thử tưởng tượng các bạn đang làm trong môi trường công ty chẳng hạn. Riêng công ty của bạn đã có rất là nhiều văn hóa hay, đã có rất là nhiều người đáng học hỏi. Thế nhưng mà mình thì cứ mỗi một đợt mình lại gặp 1-2 bên công ty lớn hay tổ chức lớn, hay là kể cả 1-2 người. Ai cũng có những ý tưởng mới, ý tưởng hay, và mình học được rất là nhiều từ họ. Mình gặp những công ty mà thậm chí mình còn không biết là có sự tồn tại của cái ngành dịch vụ đấy luôn. Ở trong quá trình phiên dịch thì để chắc chắn hơn và chuyên nghiệp hơn, mình có sử dụng phần mềm để ghi âm lại và ghi những cái mà mình viết. Cái phần mềm đấy tên là Notability. Ta hoàn toàn có thể bật lại, tua lại để xem là chúng ta nói đến đâu và ghi đến đâu trong cùng một lúc. Mình sẽ có một video riêng để nói về cái phần mềm này. Và bây giờ mình sẽ nói về cái quá trình học tiếng Anh của mình. Từ hồi đó, cái hồi mà mình cày tiếng Anh ấy, cho đến bây giờ mình duy trì cái việc học tiếng Anh của mình như thế nào. Từ ngày xưa thì mình đã có ấn tượng rất là xấu về ngữ pháp tiếng Anh mọi người ạ. Cái ngữ pháp tiếng Anh làm cho mình tự ti khi mà mình nói tiếng Anh luôn. Tại vì khi mà nói tiếng Việt ấy thì chẳng có thì thiếc gì cả. Không có thì quá khứ, không có thì hiện tại. Nói cái gì thì ném thời gian vào là xong. Thế nhưng mà khi mà học tiếng Anh ấy, lúc đầu mình mới tiếp xúc với tiếng Anh, giáo viên đã tung cho một cái chưởng đấy là tiếng Anh thì có 12 hay là 15 thì ấy. Và mình học thì hiện tại đơn, rồi mình học thì hiện tại tiếp diễn, xong mình thấy khó quá, mình sợ luôn. Mình bị ám ảnh vào trong đầu mình, nó có một cái suy nghĩ đấy là tiếng Anh về ngữ pháp rất là khó. Thế xong rồi mình mới nhận ra là theo quy luật 20-80 hay là 80-20 ấy, thì 20% cái kiến thức ngữ pháp là đã có thể đủ dùng rồi. Và thực ra khi mà bạn thành thạo ấy, tất cả những cái công thức ngữ pháp gần như là mình không nhớ. Bây giờ thử hỏi người nước ngoài xem là cái công thức sử dụng hiện tại đơn là gì, cái động từ nó đi với cả ngôi nào nó là gì, chưa chắc người ta đã giải thích cho mình được ngọn ngành. Nó trở thành một cái tự nhiên của người ta rồi. Thế thì làm thế nào để trở thành cái tự nhiên này? Các bạn hãy tiếp xúc với cả tiếng Anh nhiều hơn, có thể mọi hình thức: nghe, nói, đọc, tiếp thu các kiến thức tiếng Anh. Và sau này nó thành phản xạ tự nhiên của mình. Mình nói mình cảm thấy nó không ngượng mồm nữa, và mình không cần phải nghĩ đến công thức, sau đó lắp công thức vào thì mới ra được một câu. Ngày xưa ấy thì mình cố gắng học thuộc các công thức của cô giáo dạy. Nào là các thì này, bị động, chủ động này, cái này phải đi với verb ing, cái kia phải đi với cả verb. Thì mình cũng quên gần hết tại vì khi mà mình sử dụng nhiều thì nó quen, nó tự lắp vào nhau một cách khá là tự nhiên. Hồi mình cày tiếng Anh thì mình cũng có đi theo một trung tâm ở Hồ Chí Minh tên là Doll English, và mình thấy là phương pháp của bên trung tâm khá là hiệu quả. Thế nhưng mà hầu hết 90% vẫn là phải là khả năng tự học của các bạn, vì thầy cô chỉ cung cấp cho mình công cụ và cách học cho nó nhanh hơn thôi. Cái đợt đấy mình làm bài tập về nhà đầy đủ theo các thầy cô,
Và mình gặp các bạn này, mình học nhóm ở ngoài. Mình học nhóm bằng cách là mình cứ bấm giờ, bấm thời gian, 25 phút làm bài, xong rồi lại 5 phút nghỉ, xong rồi lại 25 phút làm bài, gọi là cái Pomodoro ấy. Rất là hiệu quả. Hàng ngày thì mình đặt ra mục tiêu, sau đó thì mình làm cùng các bạn. Nhưng để nói như vậy nhưng mà không phải là cứ nhất thiết là phải đi học theo trung tâm thì các bạn mới có thể học được tiếng Anh nhé các bạn nhé. Các bạn hoàn toàn có thể tự lên lịch học cho mình này. Không cần thiết phải mua hay là tích quá nhiều sách, tích quá nhiều tài liệu, mà các bạn chỉ cần tin tưởng 1 đến 2 loại tài liệu thôi của một bên nhất định. Và sau đó các bạn lên một cái lịch nhất định và theo chính xác cái lịch mà mình đặt ra ấy. Đừng có đang làm dở thì bỏ cuộc chuyển sang quyển khác. Mình cứ bền bỉ mình làm như thế, chỉ cần 1-2 quyển thôi là thấy trình của mình lên rất là nhiều. Sau này làm phiên dịch viên thì để tăng thêm vốn từ vựng của mình thì mình đọc thêm các báo này, đọc thêm sách nước ngoài, đồng thời cũng có đọc thêm các trang báo của Việt Nam để cũng tăng thêm vốn từ vựng Việt Nam của mình nữa chứ, đúng không? Bây giờ mình thấy mình nói tiếng Việt vẫn đang chán đấy này. Về việc nghe và nói thì đôi lúc mình có gặp bạn nước ngoài, còn nếu không thì buổi sáng sớm ngủ dậy sau đó trang điểm mình cứ nói nhảm tiếng Anh, nói chuyện với cả mình. Mình nghe thì mình sẽ nghe sách nói này bằng tiếng Anh này, mình nghe podcast này, cả YouTube nữa. Mình không có đăng ký Netflix tại vì xem cái đó thì mình không có tập trung để ôn được thêm kỹ năng tiếng Anh ấy, tại vì phim trên đấy hay quá mà mình hay bị sao nhãng. Sau khi mà nghe ở tốc độ bình thường đã ổn rồi thì mình bắt đầu tua nhanh lên. Mình có thể nghe vừa tiết kiệm thời gian mà lại vừa cải thiện cái khả năng nghe của mình. Có những cái đoạn nào mình nghe không hiểu thì mình tua đi tua lại, nghe đến khi nào hiểu thì thôi. Hoặc là nếu như mà có transcript, tức là có lời ấy, thì mình có thể mở ra mình xem. Gần như bây giờ ở YouTube hay là ở podcast thì đều có những cái lời mà người ta viết ra hay là cái phụ đề để mình đọc. Mình thấy bây giờ là học tiếng Anh rất là tiện rồi. Mình còn nhớ ngày xưa hồi mình học cấp 1, cấp 2 ấy, là mẹ mua cho mình một cái quyển từ điển to đùng này, phải tầm 1-2 cân. Mình thì bé xíu muốn tra cái từ gì là phải mở từ điển ra xong rồi tra từng từ một. Khổ ơi là khổ. Không biết là có phải lý do vì thế mà ngày xưa mình học tiếng Anh cũng không giỏi lắm hay không. Túm lại là bây giờ các bạn có mọi phương tiện để có thể học và phát triển cái khả năng ngôn ngữ của mình rồi. Và vừa rồi thì mình đã chia sẻ cái chặng đường mình đến với cả nghề phiên dịch viên cũng như cách mình học tiếng Anh cho đến thời điểm này. Không biết là bây giờ thì các bạn đang học tiếng Anh như thế nào, các bạn đang muốn cải thiện kỹ năng gì, các bạn hãy comment xuống dưới nhé. Hiện tại mình vẫn đang mở lớp tiếng Anh đều và vẫn đang nhận thêm học viên. Các bạn có nhu cầu thì hãy liên hệ với cả mình ở các thông tin phía dưới. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên cho mình một nút like, đăng ký kênh của mình và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới nhé.